Jingle bell, jingle bell. Xin chào các bạn đã đến với chương trình Shark Tank Việt Nam. Chương trình được phát sóng hàng tuần trên kênh khởi nghiệp lớp quản trị khách sạn 2. Và ngày hôm nay chương trình rất là vinh dự khi có sự có mặt của ba nhà kinh doanh lớn của Việt Nam, đó là Shark Tú, Shark Lộc và Shark Phúc. Về mở đầu chương trình là một doanh nghiệp đầy triển vọng trong tương lai, và hãy đón xem đó là doanh nghiệp nào nhé. Và điều đặc biệt hơn nữa là doanh nghiệp này đã mang hết 10 thành viên của doanh nghiệp để đến trường quay của ngày hôm nay. Và xin trân trọng giới thiệu chị Trương Triệu Vi, chị Phạm Thị Ngọc Trinh, chị Châu Thị Mỹ Dung, chị Lê Thị Xuân Thảo, chị Nguyễn Thị Thoa, chị Nguyễn Lưu Ánh Trân, chị Trần Thị Kim Ngân, chị Trần Thị Kim Anh, chị Nguyễn Hoàng Khả Ái và cuối cùng chị Phan Thị Mỹ Hân. Hộ kinh doanh của chúng tôi có tên gọi là TS8, địa chỉ nằm ở khu đô thị Hà Quang, phường Phước Hải, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa. Tóm tắt điều hành. Chúng tôi tạo ra một mô hình kinh doanh Canvas bao gồm phân khúc khách hàng, giá trị cốt lõi, kênh phân phối, mối quan hệ với khách hàng, lợi nhuận, nguồn nhân lực, các hoạt động chính, đối tác chính và cuối cùng là chi phí. Mô hình này sẽ được doanh nghiệp chúng tôi sử dụng xuyên suốt trong quá trình kinh doanh để dễ dàng phân tích tình hình doanh nghiệp và tìm ra phương thức tạo lợi nhuận tối ưu. Về lịch sử hình thành của TS8 thì kế hoạch kinh doanh của TS8 đã được lập vào tháng 12 năm 2021 bởi 10 thành viên góp vốn và dưới sự cố vấn của ba nhà kinh doanh. Dự kiến sẽ đi vào hoạt động vào ngày 1 tháng 4 năm 2022 sẽ do chị Trương Triệu Vi đại diện làm chủ hộ kinh doanh. Mục tiêu của chúng tôi là tạo nên sự đa dạng trong phong cách ăn mặc của tất cả mọi người ở thành phố Nha Trang và sau đó phát triển rộng lớn trên cả đất nước Việt Nam. Phấn đấu phát triển TS8 trở thành một thương hiệu chất lượng để mỗi khi nhắc đến áo thun chất lượng tiêu biểu, mọi người sẽ nghĩ ngay đến TS8. Về sản phẩm thì chúng tôi đầu tư và luôn phát triển các loại áo thun theo yêu cầu với chất lượng tốt nhất, bền màu, không phai, hợp với xu hướng thời trang hiện đại và đáp ứng thị hiếu của khách hàng. Về vấn đề dự kiến tăng trưởng thì doanh thu dự kiến trong năm đầu tiên sẽ là 1 tỷ 059 triệu 715 nghìn đồng. Chúng tôi dự báo tốc độ tăng trưởng doanh thu sẽ là 5% vào năm thứ hai và 10% vào năm thứ ba. Đến với năm thứ ba, chúng tôi dự kiến tỷ suất lợi nhuận gộp sẽ là 3,06%. Tổng quan hộ kinh doanh, sơ lược, chúng tôi là một hộ kinh doanh lĩnh vực thời trang về áo thun, nơi cung cấp áo thun in theo yêu cầu. Ngoài ra còn có cả áo thun được công ty in với nhiều mẫu mã. Về tầm nhìn, TS8 với chiến lược tạo sự đa dạng trong phong cách ăn mặc ở thành phố Nha Trang và phát triển rộng hơn trên toàn quốc. Phấn đấu phát triển TS8 trở thành một thương hiệu áo thun chất lượng để mỗi khi nhắc đến một thương hiệu áo thun chất lượng sẽ nghĩ ngay đến TS8. Với sứ mệnh, chúng tôi đầu tư và luôn phát triển các loại áo thun theo yêu cầu với chất lượng tốt nhất, bền màu, không phai, hợp với xu hướng thời trang, hiện đại, đáp ứng thị hiếu của khách hàng và đặc biệt là có giá thành hợp lý. Với giá trị cốt lõi, chúng tôi có một nguyên tắc luôn xem đồng nghiệp, những người trong doanh nghiệp như người một nhà, góp phần tạo nên một môi trường làm việc gắn kết. Đối với khách hàng, chúng tôi luôn đặt khách hàng lên trên hết, đem sự hài lòng của khách hàng là lợi nhuận lớn nhất của doanh nghiệp. Với phương pháp tiếp cận như là truyền thông trên mạng xã hội như Facebook hay là các trang web. Đối tượng hướng đến không những dành cho các bạn trẻ mà còn dành cho những người theo phong cách thoải mái. Với đội ngũ của công ty bao gồm 10 thành viên trong hộ và 3 nhân viên thuê, trong đó 2 nhân viên bán hàng và 1 nhân viên bảo vệ. Tiếp theo sẽ là sản phẩm và dịch vụ của TS8. Về sản phẩm thì chúng tôi có hai loại, đó chính là áo thun mẫu có sẵn và áo thun in theo yêu cầu. Đối với áo thun mẫu có sẵn thì sẽ có rất nhiều mẫu mã, màu sắc đa dạng, chất lượng vải tốt, hợp thời trang, cập nhật những xu hướng mới nhất và mang lại cho khách hàng nhiều sự lựa chọn. Còn về áo thun in theo yêu cầu sẽ đáp ứng những yêu cầu về in hình ảnh, mẫu mã, chữ viết, vân vân theo yêu cầu của khách hàng mong muốn. Về dịch vụ của TS8 thì TS8 sẽ có nhân viên chăm sóc khách hàng để trao đổi, tư vấn, xử lý những thắc mắc của khách. Bên cạnh đó còn có nhân viên bán hàng giúp chào đón, hỗ trợ khách thử đồ và hướng dẫn khách thanh toán. Tiếp theo sẽ là về nguồn cung cấp và đối tác chính. Doanh nghiệp có đối tác chính cung cấp mặt bằng, cửa hàng,
Còn đối với nguồn cung cấp áo thun sẽ là công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất thương mại dịch vụ xuất nhập khẩu Atlan. Về nguồn cung cấp máy in và mực in sẽ là công ty trách nhiệm hữu hạn Sài Gòn Full Color. Tiếp theo là phân tích thị trường và đối thủ cạnh tranh. Thứ nhất, về quy mô thị trường và tốc độ tăng trưởng, chúng không ngừng mở rộng và ngày càng phát triển. Tốc độ tăng trưởng nhanh, nhu cầu tiêu thụ áo thun in thì ngày càng cao. Về phân khúc khách hàng, chúng tôi chia thành hai phân khúc khách hàng chính là phân khúc khách hàng áo thun có sẵn và phân khúc khách hàng áo thun in theo yêu cầu. Về áo thun in có sẵn, các khách hàng có nhu cầu mua liền, có sẵn dành cho lứa tuổi từ 12 đến 30 tuổi. Về áo thun in theo yêu cầu, các khách hàng là công ty, gia đình, các hội nhóm, câu lạc bộ, lớp học, cặp đôi có nhu cầu in áo tập thể theo yêu cầu. Cùng với đó là các đối thủ cạnh tranh. Đối thủ cạnh tranh trực tiếp như các shop thời trang tại địa phương như FM Style, Mèo Kho Sỉ, in áo thun Team Building, Trend Grow. Đối thủ cạnh tranh gián tiếp, Couple This Shop mặc dù không bán áo thun cho các cặp đôi nhưng họ bán đầm cặp với những chiếc áo sơ mi nam. TS8 cũng mất đi một số đối tượng khách hàng này. Các shop đầm, áo sơ mi, quần áo khác ở Nha Trang. Đối thủ tiềm ẩn như các shop thời trang chuẩn bị xuất hiện trong thời gian sắp tới. Cùng so sánh giữa TS8 và các đối thủ, dựa theo mô hình SWOT, thứ nhất về ưu điểm, đội ngũ nhân viên nhiệt tình, tận tâm với công việc, sẵn sàng giúp đỡ các đối tượng khách hàng một cách tận tình, có kiến thức chuyên môn về sản phẩm, cơ sở vật chất, trang thiết bị, máy móc hiện đại, đội ngũ marketing có kỹ năng quảng bá rộng rãi thương hiệu của doanh nghiệp. Về nhược điểm, doanh nghiệp mới hình thành nên vẫn chưa có kinh nghiệm nhiều trên thương trường, nhiều đối thủ cạnh tranh mạnh, đặc biệt là các đối thủ cạnh tranh trực tiếp. Về cơ hội, vị trí địa lý thuận lợi, nằm trong khu đô thị đông dân cư, đa số có thu nhập trung bình trở lên. Tuy có nhiều đối thủ nhưng lại ít đối thủ cạnh tranh cùng hình thức kinh doanh áo thun in theo yêu cầu. Công nghệ gồm các phương pháp kỹ thuật được áp dụng để sản xuất hàng hóa và cung cấp dịch vụ. Về thách thức, các vấn đề tiêu cực phát sinh từ báo chí và các kênh truyền thông, các ý kiến theo quan điểm cá nhân của các blogger cũng có thể gây nên làn sóng làm ảnh hưởng lớn. Cùng đề xuất ra các giải pháp, thứ nhất là tham khảo lời khuyên từ các cố vấn chuyên môn để tích lũy kinh nghiệm cho doanh nghiệp. Thứ hai, tìm hiểu kỹ về các đối thủ cạnh tranh để đưa ra các chiến lược phù hợp. Thứ ba, doanh nghiệp hoạt động và làm việc tận tâm, đào tạo nhân viên trở nên có năng lực thật sự để phục vụ khách hàng một cách tốt nhất và hạn chế xảy ra các sai sót. Tiếp theo chúng ta sẽ đi đến với kế hoạch bán hàng và tiếp thị. Việc bán hàng sẽ được bán qua các kênh kinh doanh như bán trực tiếp tại cửa hàng với nhiều mẫu mã, kiểu dáng đa dạng cho khách hàng lựa chọn. Bán online qua các trang mạng xã hội như Facebook, Instagram và TikTok. Ngoài ra, TS8 còn bán hàng qua trang web của cửa hàng. Về mục tiêu, chiến lược và thông điệp của TS8. Đối với mục tiêu thì việc chạy doanh số áo thun bán ra nhằm giúp cho doanh nghiệp ngày càng phát triển vững mạnh trên thị trường thời trang. Đối với chiến lược, đó chính là doanh nghiệp sẽ cho chạy quảng cáo trên Facebook, Instagram và TikTok trong 5 ngày đầu tiên nhằm thu hút số lượt like và theo dõi. Còn về thông điệp thì TS8 mang lại thông điệp đó chính là đem đến cho mọi người sự thoải mái và tự tin khi mặc chiếc áo thun của cửa hàng chúng tôi. Marketing Mix. Về vấn đề marketing thì doanh nghiệp sẽ ứng dụng mô hình 4B bao gồm Product, sản phẩm, Price, giá cả, Place, địa điểm phân phối và Promotion, xúc tiến. Đối với chữ B đầu tiên, Product, thì doanh nghiệp của chúng tôi sẽ có những sản phẩm đó chính là áo thun mẫu có sẵn và áo thun in theo yêu cầu của khách hàng. Đến với chữ B thứ hai, Price, giá cả, thì chúng tôi sẽ đưa ra một mức giá phù hợp với chất lượng sản phẩm cũng như là phù hợp với thị trường người tiêu dùng. Giá sẽ dao động từ khoảng 70.000 đồng đến 190.000 đồng một chiếc áo thun. Vậy còn chữ B thứ ba, Place, thì sao? Về địa điểm phân phối thì chúng tôi sẽ hợp tác với các kênh phân phối để hỗ trợ đưa thông tin sản phẩm đến với người tiêu dùng một cách thuận lợi và thực tế nhất. Đến với chữ P cuối cùng, Promotion, xúc tiến, thì chúng tôi sẽ triển khai các dịch vụ chăm sóc khách hàng, khuyến mãi và tri ân khách hàng. Về kế hoạch quản lý, thứ nhất là tiêu chuẩn trong nhân sự. Đối với nhân viên bán hàng đủ 18 tuổi trở lên, có kinh nghiệm bán hàng và giao tiếp ổn. Về phẩm chất đạo đức, yêu cầu trung thực, nhiệt tình, vui vẻ, thân thiện, cầu tiến và nghiêm túc trong công việc.
Trong chế độ lương, sau khi hộ kinh doanh đã nộp đủ thuế và hoàn thành các nghĩa vụ tài chính khác, lợi nhuận được chia cho các thành viên mỗi người 10%, với mức lương tối thiểu cho nhân viên bán hàng là 2.100.000 đồng một tháng và theo ca. Đối với nhân viên bảo vệ là 5.400.000 đồng một tháng và thời gian làm việc là 12 tiếng. Tiếp theo sẽ là về kế hoạch vận hành của TS8. Về việc bố trí cơ sở vật chất và thiết kế, thì ý tưởng trang trí, thiết kế sẽ theo phong cách tông màu hiện đại, chủ đạo là màu đen, trắng và nâu, đem lại cảm giác thanh lịch và đẳng cấp. Về cơ sở vật chất và thiết bị dụng cụ, thì cơ sở vật chất hiện đại, không gian trưng bày sản phẩm, không gian thử đồ, gương kết hợp cùng với ánh sáng được tạo ra bởi đèn chuyên dụng. Đối với vấn đề về pháp lý thì hồ sơ đăng ký sẽ bao gồm giấy đề nghị đăng ký hộ kinh doanh và hợp đồng thuê cửa hàng. Về vấn đề vận hành nhân sự thì doanh nghiệp sẽ tìm hiểu điểm mạnh, điểm yếu của từng nhân viên, xây dựng chế độ phúc lợi hợp lý, đào tạo nhân viên thường xuyên. Nếu như nhân viên làm tốt thì sẽ được tăng lương phù hợp với những gì mà họ đóng góp cho cửa hàng. Bên cạnh đó thì doanh nghiệp cũng sẽ kiểm soát giá bán, tem, mã vạch để tránh thất thoát hàng hóa. Về kế hoạch tài chính, tổng vốn đầu tư, vốn sẽ do các thành viên hộ gia đình bỏ ra và sẽ chịu trách nhiệm bằng toàn bộ tài sản của mình đối với hoạt động kinh doanh của hộ. Tổng số vốn đầu tư sẽ là 255 triệu đồng. Về doanh thu dự kiến, tổng doanh thu dự kiến trong năm đầu tiên sẽ là 1 tỷ 059 triệu 715 nghìn đồng và sẽ tăng thêm 5% ở năm thứ hai và tăng thêm 10% vào năm thứ ba. Theo như kết quả kinh doanh dự kiến, tổng chi phí vận hành chưa bao gồm thuế của năm đầu tiên là 272 triệu 754 ngàn đồng và vào năm thứ hai là 286 triệu 391.700 đồng và vào năm thứ ba là 291 triệu 846.780 đồng. Báo cáo kết quả kinh doanh dự kiến dựa vào chỉ tiêu lợi nhuận sau thuế thu nhập doanh nghiệp năm 1, năm 2 và năm 3 cho biết TS8 đang có lãi. Chỉ tiêu thuế thu nhập doanh nghiệp được biết phát sinh bao nhiêu tiền thuế phải nộp cho nhà nước. Qua 3 năm có thể thấy lợi nhuận tăng theo từng năm, không phát sinh các chi phí tài chính, thu nhập khác, chi phí khác và lợi nhuận khác. Bảng đánh giá khả năng sinh lời, các chỉ số ROS, ROA, ROE thể hiện các tỷ suất lợi nhuận mà doanh nghiệp thu về. Tỷ suất lợi nhuận trên doanh thu các năm có dấu hiệu tăng dần, doanh nghiệp kinh doanh có lãi. Tuy nhiên so với bình quân ngành thì hệ số ROS của doanh nghiệp lại thấp hơn, cho thấy doanh nghiệp làm ăn có lãi từ doanh thu thấp hơn mức bình quân của các doanh nghiệp trong ngành. Chỉ số ROA thể hiện tốt trong việc ứng dụng tài sản từ doanh nghiệp. ROA càng cao thì cho thấy quá trình sử dụng tài sản càng hiệu quả. Doanh nghiệp đang duy trì ở mức khá. Ta thấy ROA của TS8 đang tăng chỉ số từ năm 1 đến năm 3. Dấu hiệu rõ ràng là chỉ số đang tăng lên, không có sự biến động. Điều đó có nghĩa là TS8 sử dụng tài sản có hiệu quả. Thấy được tỷ suất lợi nhuận trên vốn chủ sở hữu hiện có khả năng tăng trong tương lai. Xét cho cùng thì tình hình kinh doanh của doanh nghiệp không ổn định. Theo đánh giá các tỷ suất lợi nhuận, doanh nghiệp thu về lợi nhuận không hiệu quả, lợi nhuận thu về có nhưng không cao. Về việc phân tích hòa vốn, thì để đạt được điểm hòa vốn như bảng đang hiện trên màn hình, TS8 phải thực hiện được doanh số cho sản phẩm là 180 triệu 927.308 đồng. Về sản lượng phải là 1.183 sản phẩm. Như vậy, cứ 1.183 sản phẩm được bán ra thì TS8 sẽ hòa vốn. Thời gian hoàn vốn. Qua những tính toán trên thì năm thứ hai chúng ta đã có lợi nhuận ròng lớn hơn không? Số tháng trong năm thứ hai để đạt được 510 triệu là 5,5 tháng. Như vậy, kết quả cuối cùng là sau 1 năm, 5 tháng, 15 ngày, chúng ta sẽ hoàn vốn. Tiếp theo đến với việc theo dõi, đo lường và đánh giá tiến độ. Về việc theo dõi tiến độ thì thời gian dự kiến hoàn thành là vào ngày 30 tháng 3 năm 2022. Về việc chuẩn bị vốn thì mỗi thành viên phải góp đủ 10% trong thời hạn là ngày 30 tháng 2 năm 2022. Về việc chuẩn bị máy móc thiết bị thì sau khi các thành viên đã góp đủ số vốn kế hoạch sẽ tiến hành mua các vật liệu máy móc. Đặt hàng nếu như mua trên web và trao đổi với bên thiết kế đặt hàng.
Thời gian dự kiến sẽ hoàn thành là vào ngày 15 tháng 3 năm 2022. Về việc trang trí cửa hàng, thì trong thời gian đợi hàng về sẽ bắt đầu sơn sửa lại để phù hợp với phong cách, sau đó tiến hành trang trí các đồ vật, thiết bị vào nơi phù hợp. Thời gian dự kiến hoàn thành là vào ngày 20 tháng 3 năm 2022. Đối với việc tuyển dụng nhân sự, thì TS8 sẽ đăng tuyển nhân sự gồm 2 nhân viên bán hàng, 1 bảo vệ và liên hệ với bên vận chuyển G&T. Sau khi nhận hồ sơ, sẽ tiến hành phỏng vấn, trao đổi yêu cầu và ký hợp đồng lao động. Thời gian dự kiến hoàn thành sẽ là vào ngày 25 tháng 3 năm 2022. Tiếp theo sẽ là việc đặt ra mục tiêu hoạt động. Bắt đầu từ ngày 1 tháng 4 năm 2022, cửa hàng đưa vào hoạt động sẽ cần có mục tiêu hàng tháng nhằm đo lường sự hiệu quả của công việc trong mỗi tháng và hàng năm. Đến với đo lường và đánh giá tiến độ, thì giai đoạn chuẩn bị sẽ dựa theo mốc thời gian dự kiến và mức độ hoàn thành. Nếu chậm tiến độ thì cần phải đốc thúc để kịp thời gian bằng cách liên hệ nhà cung cấp hỏi thăm. Nếu chưa tuyển được nhân sự thì cần đăng tin tuyển ở nhiều nơi để dành thời gian đào tạo. Còn trong quá trình hoạt động thì so sánh và đánh giá mức độ thành công sẽ đưa ra được đáp án cho việc kế hoạch này đã thành công hay chưa, hay yếu tố nào dẫn đến không đạt chỉ tiêu. Sau đó sẽ đưa ra phương án mới cho tháng tiếp theo. Phân tích rủi ro và đưa ra các giải pháp về các rủi ro chính. Rủi ro về xu hướng. Lỗi mốt là cụm từ xuất hiện phổ biến nhất trong ngành thời trang. Khả năng cập nhật xu hướng thời trang thịnh hành sẽ giúp TS8 trong việc đạt được hiệu quả kinh doanh. Thứ hai, rủi ro về kinh tế. Tốc độ phát triển kinh tế là một nhân tố quan trọng, ảnh hưởng đến tốc độ tăng trưởng của nhiều ngành nghề khác nhau, trong đó bao gồm lĩnh vực kinh doanh áo thun của TS8. Thứ ba, rủi ro về nguồn cung ứng. Xảy ra khi các nguyên liệu của doanh nghiệp không được giao đúng hạn hoặc giao thiếu. Khi giá nguyên vật liệu tăng thì buộc ta phải tăng chi phí bán để kiếm lợi nhuận. Nhưng khi chi phí nguyên vật liệu quá cao sẽ ảnh hưởng đến nhu cầu mua hàng của khách hàng. Thứ tư, rủi ro về chính trị, luật pháp. Hiện nay, vì dịch bệnh COVID-19, chính phủ đã đề ra chính sách không được tụ tập đông người, hạn chế ra đường khi không cần thiết, đã làm cho nhu cầu đến của khách hàng giảm đi. TS8 cũng đã đề ra các giải pháp bằng việc bán hàng online trên các trang mạng xã hội. Vì mới thành lập, hoạt động của TS8 chịu sự chi phối của nhiều bộ luật như luật doanh nghiệp, các bộ luật đặc thù khác của ngành. Cuối cùng, rủi ro về các đối thủ cạnh tranh. Hiện thành phố Nha Trang có nhiều đối thủ cạnh tranh với doanh nghiệp như đã đề cập trước đó, song TS8 sẽ cố gắng đưa ra các sản phẩm với giá hợp lý mà chất lượng không hề kém cạnh các đối thủ khác.